Quel était ton job avant en France? Ouais. Tu as commencé avec quelles études et puis maintenant tu fais quel travail? Alors en fait, moi j'ai commencé il y a un moment maintenant, il y a une quinzaine d'années. J'ai fait une école de cinéma à Paris. D'accord. Okay. Ensuite, je me suis mis à travailler pendant un peu plus d'une dizaine d'années. Okay. Et un jour, j'ai celui qui est devenu mon associé ici qui m'a appelé en me disant qu'il voulait venir au Vietnam ouvrir une boîte. D'accord. Et il m'a demandé si je connaissais quelqu'un. Et je lui ai dit moi je suis là. Je suis prêt. Voilà. Et je suis venu. Je connaissais pas le Vietnam. J'avais jamais vraiment pensé au Vietnam en fait. Et puis je suis venu. Je l'ai accompagné. On a ouvert une société de post-production. Ok, d'accord. Et voilà. Ok. On a sorti plus récemment, on a sorti 2 films cet été. C'était Doi Moi. Doi Moi. À. Voilà. Luc Văn Tien. Luc Văn Tien. Lục Văn Tiên. So, you understand? You don't talk about me. Et oui, plus important encore, on a sorti, on a aidé la troupe de Van, Tia Alia, à faire Tam Cam, qui est là-bas. Tam Cam chuyện mình lập kể. Wow. Et à côté, c'est moi. Tam Cam là chị là con tắm đó. Vì hiện tại đang có một cái món Pháp, một cái món là crepe Lincoln rất là lâu rồi mới được ăn trở lại. Thì vì đây hỏi anh ấy về những cái món ăn Việt Nam thử. Est-ce que je peux poser des questions sur la nourriture vietnamienne? Oui. Alors c'est un grand sujet. Ouais. Est-ce que tu connais par exemple les, comment on appelle ça, lẩu mắm? C'est les bouillons mais avec mắm, c'est le poisson mais un peu avec de l'odeur. Ouais, la sauce un peu forte là. Voilà, c'est ça. Ouais. Est-ce que tu arrives à... C'était hyper drôle parce que pour le mariage, j'ai ma famille qui est venue ici et on a été à Phu Quoc quelques jours et tout le monde voulait absolument visiter une fabrique d'huile de poisson, de sauce de poisson. Et en fait, à un moment donné, on avait les vitres ouvertes du bus et on est passé pas très loin. Et tout le monde a changé d'avis. Tout le monde a changé d'avis, plus personne n'a voulu voir ça. D'accord. Mais en fait, en arrivant, ça a été un peu compliqué parce qu'il faut quand même s'habituer à des choses, à une vie qui est quand même très différente, une culture assez différente. Absolument. Ouais. Et déjà, la nourriture, la façon de manger. Le goût il est différent. Le goût est différent, même la manière. C'est-à-dire qu'on mange près du sol. Oui, c'est ça. Et pour quelqu'un comme moi qui est pas du tout souple, grand, c'est compliqué. On est comme ça. En plus, on a des baguettes, on n'a pas l'habitude, alors ça part partout. Ça déjà, c'est difficile. Donc, Bữa đó đi qua Pháp xong rồi cái nhớ món ăn Việt Nam mới nhớ kinh khủng luôn. Tại vì bên đó ăn món Pháp mà đâu có món Việt Nam đâu. Nhưng mà vẫn có cơm mà phải không chị? Có cơm mà. Cơm nhưng mà không phải cơm. Người ta nấu kiểu gì á. Xong cái trời ơi, nhớ quá. Xong rồi cái lúc mà đi máy bay về trên máy bay đường về Việt Nam á, ăn 2 cái hộp mì liên tục mà cảm giác chưa giờ ngon thế như vậy. Muốn một qua bệnh sống không biết sao. Bên Pháp mà về á, mà thử những cái văn hóa của Việt Nam mình á, là người ta như là lần đầu á, rất là hào hứng thử, nhưng mà thử vô thì có cái được có cái không. Nhưng mà đặc biệt nha, món Việt Nam là gia đình Pháp rất là thích. Anh David cũng vậy, rất là thích ăn món Việt Nam. Ouais, mais je mange pas d'œufs en fait. D'accord. Donc je pose même pas la question. Les omelettes, tout ça, y a pas de problème. Mais après des œufs au plat, j'en mange pas. Donc je me suis même pas posé la question. D'accord. Est-ce que tu as essayé ou pas? Non. Comme je mange pas d'œufs, j'ai même pas cherché en fait. Ça m'a les pas autres s'entendent déjà avec les poussins. Non, pas trop. D'accord. Pas trop. Mais j'ai voulu faire essayer ça à des gens. Non, ça, les Français, ça passe pas trop. Hein, Moi non plus. Quand on voit le truc, Kể cả Lincoln lúc ăn hồ vịt lộn nó cũng là một cái rất là đặc biệt, tại vì mình thấy được cái con chim ở trong, còn thấy lông lá này nọ cho nên rất là hơi dè chừng một chút. Il y a beaucoup de demandes, donc c'est très prenant. Dès qu'elle est enceinte, en fait, j'ai décidé d'arrêter pour qu'on ait un peu de temps ensemble et pour s'occuper aussi du bébé et tout ça. Cái này là hình cưới, album của hai vợ chồng chụp hình cưới. Mà thấy có để lên một cái website luôn đúng không? Có một cái website có về câu chuyện của hai người nữa. Alors en fait, la première fois on s'est rencontrés, elle m'a pas vu. D'accord. Il y a que toi qui l'as vu. En fait, elle faisait une pub. Ouais. Et moi, c'était mon premier film ici, au Vietnam. Em nghĩ coi lúc đó là cái dịp mà cái quảng cáo á, quay cái quảng cáo, ảnh làm một cái quảng cáo mà chị là diễn viên chính. Thì thường người ta nhìn chị thôi chứ chị đâu có nhìn người ta. Em, dậy đi.
xem kìa, có chuyện gì lạ lắm. Ngoài kia có tuyết kìa. Xem đi. Thì em sẽ cho anh. Anh, cái này anh làm hả? Anh làm với ai? Bye bye. Peut-être 8-9 mois plus tard, demain, je vois une invitation sur Facebook de Van. Moi, je la reconnais, puisque j'ai passé peut-être 3 semaines tous les jours à regarder les images, quoi. Et puis, bon, au bout d'un moment, j'accepte. Je fais bon, j'accepte, quoi. Người này làm bên nhà sản xuất, mình lại là làm bên công ty này nọ đó, thì mình nghĩ là mình có mối quan hệ thì mình cứ ấy thì cơ hội làm việc thì sao? Đó, thì mình mới add ảnh. Thôi xong tự nhiên cái thì anh ấy mới nói lúc đó là tự nhiên cái mình bị mang cái danh mà dạng như là cọc đi tìm trâu. Et donc après votre premier rendez-vous ça s'est passé comment? Et son anniversaire est arrivé. Et là je me suis dit bon, on y va, on verra bien, au pire je me ferai charrier quoi, c'est tout. Anh gửi một cái tin nhắn dài vậy nè, mà anh ghi là hi, rồi anh nói là có thể là em không có biết anh nhưng mà chúng ta đã từng làm việc trong cái job đó và này nọ, nhưng mà bây giờ đã qua sinh nhật rồi nhưng mà anh vẫn muốn chúc là mừng sinh nhật, và viết dài lắm. Mình biết tìm thấy là người này là một người rất là tử tế và là có suy nghĩ khi mà đặt cái tâm của mình vào khi mà mình gửi một cái tin nhắn á. Cái cảm giác của mình lúc đó là mình đã có thiện cảm từ lúc trước rồi, bây giờ lại gửi cái tin nhắn lại thiện cảm lần nữa, cái lại double, thành ra mình nhấn trả lời luôn. Vậy là lần đầu tiên gặp nhau hẹn. Và chị đã đi rất sớm đúng không? Chị đã đến rất sớm. Chị đi trễ thiệt nhưng mà tại chị cũng có lý do chứ bộ. Mà chị đi trễ bao nhiêu lâu? Thì anh nói sao thì nghe vậy chứ chị cũng đâu nhớ đâu. Anh nói chị đi trễ 1 tiếng 17 phút thì chị biết vậy. Anh cũng kiên nhẫn dữ lắm, phải ngồi chờ. Mà tự nhiên gặp lần đầu tiên mà thường mà đi trễ tới cỡ đó là người ta sẽ không chờ đâu. Tại đâu có biết nhau đâu. Hai đất nước khác nhau mà về văn hóa. Cho nên trong đầu chị đã thoáng cái suy nghĩ là thôi chắc là mình chỉ quen người này cho vui thôi, chứ không có phải là không có nghĩ là xa hay là chồng tương lai hay cái gì đó. Thôi mình lo sự nghiệp đi, mình quen cho vui thôi. Thì mình phải nghĩ về cái vấn đề là cái trường hợp là mình phải xa người này, mình phải chia tay. Sao tự nhiên buồn quá, không hiểu tại sao hết, buồn quá, chị buồn luôn, tự nhiên khó chịu tới cái việc đó. Xong rồi cái nói chuyện với nhau, xong cái tự nhiên cái mình bất chấp tất cả luôn, tại vì người này đã cho mình niềm tin quá nhiều. Nhưng mà cái khó cái sự lựa chọn của ảnh. Nói về hai người thì để cái người mà gánh chịu phải 70-80% thì chắc phải nói về ảnh thôi. Ouais, mais je crois que c'est ça aussi qui fait que ça a marché, c'est que les difficultés des fois font que on se rapproche vachement plus et après. Lúc mà mới quen nhau á thì sao ta, không có nói được, không biết ảnh nói gì hết á. Ảnh là người Pháp á, khi mà ảnh nói tiếng Anh á thì mình có nhiều từ á mình không có nghe được, tại vì thích nhau rồi cho nên là cố gắng hết sức kiểu vậy đó. Cái gì không biết là hỏi lại, cái gì không biết là hỏi lại. Nhưng mà bây giờ thì có nhiều thời gian thì vì không có bận rộn nữa, mình dành thời gian làm cho thời gian thai kỳ rồi là thời gian làm mẹ, thì có nhiều thời gian thì Vân muốn là học tiếng Pháp để có thể nói chuyện với gia đình, tại vì bây giờ mình không phải sống cho 2 đứa nữa, còn mình còn gia đình nữa, thì mình phải học tiếng Pháp để mình có thể giao tiếp, mình quan tâm tới gia đình. Và anh cũng nói là anh cũng phải học tiếng Việt để có thể nói chuyện được với bố mẹ và không cần phải vợ dịch nữa. Mà chưa biết khi nào thôi, đợi chiều nay đi về nhà đi rồi anh nói đi rồi mới thấy vui. Giữ lời hứa trước đó của đôi vợ chồng son, Lincoln đã có dịp về Tây Ninh, quê vợ của David. Ba mẹ, cô chú, đây là bạn Lincoln. Thì cứ coi bạn nó như là một người bạn của con trong gia đình vậy á, bạn Lincoln. Dạ các cô chú. Lincoln thì bạn là người Pháp á, bạn là Việt kiều Pháp, thì bạn sống bên Pháp thì bạn về Việt Nam bạn làm việc thì bạn nói cả tiếng Pháp thì dễ lắm, bây giờ con không cần dịch nữa là có bạn này vẫn dịch cho David hết. Lincoln thì đây là gia đình của Vân, với cái đây là anh em gia đình hết, thân lắm. Chắc là chút xíu nữa phải nhờ David nói thử coi cậu cô chú như thế nào, có nhớ tên đầy đủ mọi người hay không. Okay, so you now you. Now me. Okay. Yeah. No, just spending you repeat. I repeat. Yeah. But in Vietnamese. No. Speak it in my family. Yes, no. Con mời. Con mời. Mọi người. Mình mời. Mọi người. I can do Ancom. Okay. Con món gia đình Ancom. Good. Okay. Nói lẹ đi ông, nói lâu lại quên.
Này chị cho bữa đó vậy nè, bữa đó là uống rượu phải không? Uống rượu xong xỉn. Mà Huy thì nói tiếng thì ví dụ câu lạc bộ này là rành lắm, tên này nọ là thích lắm, mà tiếng Anh thì bập bẹ, dù nói chữ này chữ kia được thì vẫn giao tiếp với anh á. Xong rồi 1 ly vô nha, xong rồi Chelsea nha, 2 ly vô Manchester nha, là đó là vậy là rồi xong là tới. Con các cháu về thì gia đình có chuẩn bị thức ăn. Wow. Dạ nhẹ thôi. Dạ. Thì có cảm ơn cô. Chắc chắn không phải các cháu đâu mà cùng với gia đình Dạ. làm việc thì vâng. Dạ cảm ơn cô rất nhiều. Tout ce qui est Bah, ils sont là dans le coin, je sais pas si on peut aller les voir, tu vois, enfin on peut y aller mais... Ta lấy cái mâm kìa, mâm. Mais c'est vraiment un truc qui m'a plu quand je suis venu. D'ailleurs, on en a récupéré. Toute ma famille a voulu en prendre. Quoi. En fait, comme dans ma famille, tout le monde travaille le fer également. C'est un truc qui vous a vraiment Ouais. connecté Et puis, en fait. c'est des choses de famille, si tu veux. Ils travaillent le métal. Ils ont. Ça, ils les vendent ou pas? Oui. Oui, ils vendent ça, ils en font toute la journée, si tu veux. Gia đình có làm mâm cơm, thì toàn là gia đình cả, thì rất trân trọng mời gia đình mình nâng ly. Thật ra giống như hồi sáng mà anh David có chia sẻ đó thì với 2 năm, gần 3 năm ở Việt Nam rồi thì cái việc gấp đũa anh ấy cũng đã học được dần và bây giờ cũng gấp được. Est-ce que tu peux nous remontrer? Je sers tout le monde? Oui. Ok, non, c'est bon. Ok, un peu de poulet alors. Chị gà trước. Nó bốc, nó gấp, nó thấy mình gấp. Nó gấp hạt đậu, nó mê lắm. Mà nó không biết sao nó gấp. Bốc luôn. Avec les os, c'est un peu plus compliqué, mais... Cái ngôn ngữ nó bất đồng, tức là khó nói lắm. Cho nên là em hỏi để biết đây mấy chú ở đây, từ cái anh cúng đến cái tiếp xúc. Đó là hỏi để biết có hài lòng không và cách đối xử là như thế nào. Ça revient à ce que je disais juste avant, c'est-à-dire que venir ici, ça fait du bien. Et dès le début, même si on a la barrière de la langue, il y a des choses qui sont comme ça partout sur Terre. C'est tu parles un petit peu de football, du coup tu peux te rapprocher, tu bois un petit peu avec les gens, ça rapproche et tout le monde est souriant, tout le monde m'accueille. Si on ne peut pas parler ensemble, on a toujours un petit geste, ça peut être juste ça ou quoi, donc on se sent bien accueilli. Như anh ấy nói là khi mà về đây anh ấy cảm thấy rất là thoải mái, bất động ngôn ngữ một chút. Nhưng cái việc đó không quan trọng, thì có khi mình chỉ cần làm một cái hành động thôi là mình có thể cảm nhận được mọi thứ. Về đây mọi người vui tươi là anh ấy rất là hài lòng. Comme ça. Comme ça, voilà. Exactement comme ça. Giống như Trang như lúc này, không cần nói gì hết, chỉ cần bắt tay thôi là đủ hiểu rồi. Et là, en fait, tout était plein, tout ça ici, c'était plein. Ça partait de là-bas, de la maison là-bas, des briques rouges là-bas, au bord de la route, et ça revenait jusque là-bas, au fond, jusqu'après le voisin. Les arbres, d'accord. Jusqu'au voisin. C'était immense. C'est des mariages qu'on n'a pas en France. Quoi. On était 450 au moins. Oui. Cái cảm giác này đó là cháu cũng rất ít gặp. Có nghĩa là cháu thì ở Sài Gòn nhiều, không bao giờ mà có sum họp được với một gia đình như vậy. Thì hôm nay về được một cái không khí vậy thì đúng là ấm áp luôn. Je voudrais les remercier parce que je sais que c'est elles qui ont fait tout le repas, qui ont tout organisé et que je leur dire qu'on est content d'être là et de pouvoir partager ce moment tous ensemble. Trước hết là anh David là muốn thật sự cảm ơn mọi người rất là nhiều vì cái bữa ăn này, tại vì biết là mọi người đã chuẩn bị rất là lâu và cũng phải rất là cầu kỳ và những cái món ăn mà anh David thích. Thì thật ra là anh ấy rất là vui và cảm thấy ấm áp khi mà có thể chia sẻ được cái khoảnh khắc này với mọi người. Có một cái rất ấn tượng đối với Lincoln, tại vì anh David là người Pháp, là cũng một người đồng hương đi, và khi về đây cảm nhận được cái tình cảm của hai người thì Lincoln không có những cái lời nói nào khác, cũng không có đủ từ ngữ để mà nói, nhưng mà thật ra cảm thấy rất là tuyệt vời khi mà hai người đã kết nối được với nhau. Thì ở đây có một sự đặc biệt là không phải chỉ hai người thôi, mình có thấy rõ ràng là bây giờ cả hai gia đình đều kết nối được với nhau, kết nối được hai đất nước là Pháp và Việt Nam. Nhưng rất quý thằng cháu rể của chú. Và cảm nhận khi mà gặp David, thằng David rất là thật thà, rất mến khách, gặp các chú mời các chú. Bác đâu đấy đàng hoàng, nhưng mà nó bất đồng ngôn ngữ, nhiều khi nói nó không được hiểu. Mình không được hiểu, nhưng mà mình cũng không hiểu nó nói. Đây là cái cầu nối giao lưu giữa Pháp và Việt Nam. Thế là họ đã có bữa họp mặt gia đình thật ấm áp, những cái ôm siết chặt tình cảm, cái bắt tay đơn giản mà đủ đầy, và cả ánh mắt họ nhìn nhau nữa.
tất cả đã nói lên rằng họ đang hài lòng biết mấy.